Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi web Giáo dục TV Podcast. Hôm nay, chúng ta sẽ bàn về một chủ đề nghe tưởng khô khan mà thật ra lại đụng chạm đến từng gia đình Việt Nam, đó là sổ đỏ. Vâng, sổ đỏ, tấm giấy nhỏ mà có thể khiến người ta vui như trúng số, cũng có thể khiến khổ chủ mất ăn mất ngủ nếu chẳng may làm mất. Và để cùng chúng ta giải mã mọi thắc mắc quanh việc cấp lại, cấp đổi sổ đỏ năm 2025, tôi xin giới thiệu anh Phan Anh, chuyên gia pháp lý và đầu tư bất động sản, người có hơn 15 năm kinh nghiệm trong ngành. Chào anh Phan Anh, cảm ơn anh đã đến với chương trình. Chào MC Nguyễn Tâm, chào quý thính giả của web Giáo dục TV. Nói về sổ đỏ là nói về trái tim của tài sản ở Việt Nam đấy. Không chỉ là tờ giấy hành chính, mà nó chính là tấm hộ chiếu pháp lý của mảnh đất, căn nhà, khu vườn mà gia đình ta gìn giữ qua nhiều thế hệ. Nghe anh nói tấm hộ chiếu của tài sản là thấy quan trọng rồi đó. Vậy mà thực tế, nhiều người vẫn xem nhẹ hoặc chưa hiểu hết giá trị của nó, cho đến khi mất. Anh có thể nói rõ hơn, vì sao sổ đỏ lại được xem như tấm hộ chiếu của tài sản không? Tất nhiên rồi, ở Việt Nam, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản gắn liền với đất, hay gọi tắt là sổ đỏ, là bằng chứng pháp lý cao nhất chứng minh bạn thực sự là chủ của mảnh đất đó. Không có sổ, bạn không thể sang tên, không thể thế chấp ngân hàng và đôi khi còn không thể chứng minh quyền thừa kế. Giống như đi ra nước ngoài phải có hộ chiếu vậy. Không có là đứng ngoài cửa luôn. Đúng vậy, có người từng kể với tôi mất sổ đỏ, giờ muốn vay tiền ngân hàng mà hồ sơ cứ treo mãi, nhân viên ngân hàng nhìn tôi như nhìn người, chưa đủ giấy tờ công dân. Nghe vui vậy thôi, chứ thật sự mệt lắm đó. Một tờ sổ đỏ mà ảnh hưởng cả công việc, tài chính, thậm chí kế hoạch gia đình. Vậy nếu chẳng may bị mất, rách, nhòe, sai thông tin, thì sao anh? Đó chính là lý do tại sao từ năm 2025, việc cấp lại và cấp đổi sổ đỏ trở thành nhu cầu phổ biến. Đặc biệt khi luật đất đai 2024 và hàng loạt nghị định mới sắp có hiệu lực, quy trình giờ đây chuẩn hóa, minh bạch và số hóa, giúp người dân tiết kiệm thời gian và yên tâm hơn nhiều. Tôi thấy nhiều người nhầm lẫn lắm anh ạ. Họ cứ nghĩ cấp lại, cấp đổi đều là làm sổ mới. Vậy thực tế có khác gì nhau không? Khác chứ, cấp lại là khi bạn bị mất sổ, có thể do thất lạc, cháy nổ, thiên tai hoặc trộm cắp. Khi đó, cơ quan nhà nước cấp lại bản mới giống hệt sổ cũ, không thay đổi quyền sử dụng đất. Ví dụ, chị Lan ở quận Bình Thạnh bị cháy nhà, sổ đỏ cũng cháy theo. Cơ quan chức năng xác minh rồi cấp lại cho chị bản mới, quyền đất vẫn y nguyên. Còn cấp đổi là khi sổ bị hư hỏng, sai thông tin hoặc cần cập nhật thay đổi thực tế. Ví dụ, anh Hùng muốn thêm tên vợ vào sổ, hay thửa đất bị đo lại khác diện tích, hoặc sổ bị ố vàng, nhòe chữ thì phải làm thủ tục cấp đổi. Tức là cấp lại là làm lại do mất, còn cấp đổi là làm lại để chỉnh cho đúng. Giống như làm lại chứng minh nhân dân khi mất và đổi căn cước công dân khi thông tin thay đổi vậy. À vâng, nếu hiểu sai, người dân nộp sai loại hồ sơ là quay lại từ đầu, cực kỳ mất thời gian. Và để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu, gần gũi và thiết thực như thế này, quý vị và các bạn đừng quên đăng ký kênh web Giáo dục TV, bật chuông thông báo ngay bây giờ. Chỉ một cú nhấp chuột thôi, quý vị và các bạn sẽ luôn đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình cập nhật kiến thức chuyên sâu về luật đất đai và bất động sản. Anh Phan Anh nhắc đến năm 2025 là có nhiều điểm mới. Cụ thể là gì ạ? Có 3 điểm cực kỳ quan trọng. Một là phân quyền mạnh hơn cho cấp xã, huyện, tức là người dân không cần lên tận thành phố nữa. Việc xác nhận biến động đất đai giờ được xử lý ngay tại xã, gần dân hơn, nhanh hơn. Hai là chuẩn hóa và số hóa hồ sơ địa chính, nghĩa là toàn bộ thủ tục có thể nộp online, không cần xếp hàng chờ ở văn phòng đăng ký. Ba là rút ngắn thời gian giải quyết, trước đây chờ cả tháng, giờ có thể chỉ còn 5 đến 10 ngày làm việc tùy loại thủ tục. Tôi nghĩ đây là điểm người dân quan tâm nhất. Ai từng đi làm sổ đỏ chắc đều thấu hiểu cảnh đi lại 5 lần 7 lượt. Đúng rồi, tôi từng ví von vui rằng làm sổ đỏ ngày xưa giống đi leo núi, mất sức, mất thời gian, nhưng giờ có cáp treo rồi. Vậy giả sử nhà tôi mất sổ đỏ, tôi phải làm gì đầu tiên thưa anh? Trước hết, đừng hoảng. Pháp luật quy định rõ các bước xác minh và niêm yết công khai để tránh gian lận. Bạn cần chuẩn bị đơn đăng ký biến động đất đai theo mẫu Bộ Tài nguyên và Môi trường, mảnh trích đo địa chính nếu cần, giấy tờ tùy thân như căn cước công dân, hộ khẩu, giấy xác nhận của Ủy ban Nhân dân xã về việc mất sổ. Và nếu có người đi làm thay, cần văn bản ủy quyền hợp pháp. Nghe khá nhiều giấy tờ, nhưng cũng hợp lý để tránh bị làm giả. Sau khi nộp rồi, thì bao lâu có sổ mới? Văn phòng đăng ký đất đai sẽ niêm yết công khai tại xã 15 ngày để xem có ai tranh chấp hay không. Nếu không ai khiếu nại, họ sẽ cấp lại sổ mới giống y như cũ. Tôi thấy có điểm mới là cho phép nộp hồ sơ online nữa, đúng không ạ? Chính xác, người dân có thể scan hồ sơ gốc rồi nộp qua cổng dịch vụ công quốc gia. Khi nhận sổ, chỉ cần mang bản chính để đối chiếu là xong. Điều này đặc biệt tiện cho người làm xa quê hoặc người lớn tuổi không muốn đi lại nhiều.
Còn nếu không mất sổ, mà chỉ muốn đổi vì sổ cũ, nhòe, hoặc thêm tên vợ chồng, thì sao anh? Đó là trường hợp cấp đổi sổ đỏ. Nếu bạn đang ở trong trường hợp này, hãy chuẩn bị hồ sơ gồm đơn đăng ký biến động đất đai, ghi rõ thông tin các thành viên đồng sở hữu, bản gốc sổ đỏ đã cấp, mảnh trích đo địa chính nếu có thay đổi ranh giới, giấy tờ tùy thân và các giấy tờ chứng minh sự thay đổi, ví dụ giấy kết hôn, biên bản đo đạc hoặc quyết định thu hồi đất. Anh có thể kể một ví dụ thực tế được không? Có chứ. Ví dụ, anh Minh ở Đồng Nai mua mảnh đất năm 2005, lúc đó đứng tên một mình. Năm 2024, anh muốn thế chấp ngân hàng thì bị từ chối vì sổ đỏ ghi tài sản riêng, trong khi anh đã kết hôn từ 2010. Ngân hàng yêu cầu cập nhật lại thành tài sản chung. Anh làm thủ tục cấp đổi, thêm tên vợ, thế là hồ sơ vay được duyệt ngay. Một chi tiết nhỏ mà ảnh hưởng lớn thật. Nếu không đổi, dễ phát sinh tranh chấp sau này. Đúng rồi, nhiều vụ kiện chia tài sản chỉ vì sổ đỏ không phản ánh đúng thực tế. Cho nên cấp đổi kịp thời là cách bảo vệ mình tốt nhất. Tôi đoán đây là phần mọi người quan tâm nhất, nộp hồ sơ ở đâu và bao lâu mới có sổ. Theo quy định mới, người dân có thể chọn nơi nộp phù hợp. Một là trực tiếp tại trung tâm hành chính công hoặc văn phòng đăng ký đất đai cấp xã. Hai là qua bưu điện. Ba là online trên cổng dịch vụ công quốc gia. Tức là có 3 đường đi để nộp, tùy điều kiện của từng người. Vậy thời hạn giải quyết thì sao thưa anh? Với cấp lại sổ đỏ sẽ là không quá 10 ngày làm việc, vùng sâu xa là 20 ngày. Với cấp đổi chỉ 5 ngày, còn vùng đặc thù là 15 ngày. Nếu có đo đạc lại hoặc thay đổi diện tích, có thể kéo dài đến 10 đến 20 ngày. Ngắn hơn nhiều so với trước đây đó. Tôi nhớ có thời người ta đợi cả tháng trời. Giờ thì khác rồi. Mọi quy trình đều cập nhật trạng thái xử lý online, bạn có thể theo dõi tiến độ như theo dõi đơn hàng Shopee vậy. Hay quá! Giờ mà có app tra sổ đỏ đang về tới đâu rồi chắc nhiều người thích lắm. Có người hay nghĩ thôi, sổ cũ vẫn xài được, khỏi đổi, đúng không anh? Rất nhiều người như vậy cho đến khi gặp rắc rối. Ví dụ, muốn thế chấp thì ngân hàng từ chối vì thông tin sai, hoặc khi bố mẹ mất, con cái ra công chứng thừa kế mới phát hiện sổ đỏ thiếu tên, sai ranh giới. Lúc đó làm lại thì rất mất thời gian. Tức là nên chủ động cấp đổi, chứ đừng đợi nước đến chân mới nhảy. Chính xác, người dân nên kiểm tra sổ khi gia đình có biến động nhân khẩu, kết hôn và ly hôn, thừa kế. Đất được đo đạc lại, quy hoạch mới. Sửa cút, rec, tem bảo mật bong. Đừng coi nhẹ, một dòng chữ sai có thể làm hỏng cả giao dịch. Giờ xu hướng là chuyển đổi số. Vậy người dân nộp hồ sơ online cần lưu ý gì thưa anh? Và con cần lưu ý 3 điều, đó là hồ sơ điện tử phải scan từ bản chính hoặc bản sao chứng thực. Khi nhận kết quả, vẫn phải xuất trình bản gốc để đối chiếu. Hệ thống sẽ tự động gửi thông báo tiến độ qua email hoặc điện thoại. Nghe như đặt hàng online thật, nhận thông báo từng bước luôn. Đúng rồi, đây là bước đi lớn hướng tới hệ thống đất đai số quốc gia, mục tiêu là 30. Không giấy tờ, không tiếp xúc, không chờ đợi. Từ những thay đổi đó, tôi thấy đây không chỉ là chuyện làm lại sổ, mà còn là cải cách hành chính sâu rộng. Đúng vậy, mỗi hồ sơ được xử lý nhanh, minh bạch là một bước tiến trong niềm tin giữa người dân và nhà nước. Khi sổ đỏ được số hóa, khi người dân có thể tra cứu ngay tại nhà, đó là dấu hiệu của một nền hành chính văn minh. Một tờ giấy nhỏ mà phản ánh cả mức độ hiện đại của quản trị công. Và cũng là thước đo của niềm tin công dân. Khi người dân tin rằng họ được phục vụ nhanh, minh bạch, thì pháp luật mới thực sự chạm được tới đời sống. Thưa quý vị, đất đai là tài sản lớn nhất của mỗi gia đình Việt. Một cuốn sổ đỏ tuy nhỏ, nhưng giá trị thì vô cùng to lớn, vừa pháp lý, vừa kinh tế, vừa tinh thần. Vậy nên, khi cần cấp lại hoặc cấp đổi, hãy chuẩn bị hồ sơ đúng quy định. Chọn hình thức nộp phù hợp, trực tiếp, bưu chính hoặc online. Theo dõi tiến độ trên cổng dịch vụ công. Và quan trọng nhất, giữ kỹ sổ mới, tránh ẩm mốc, thất lạc. Đúng vậy, đừng xem sổ đỏ chỉ là giấy tờ, hãy xem nó như chứng thư niềm tin của bạn với nhà nước. Cấp lại, cấp đổi đúng quy định không chỉ tiết kiệm thời gian, mà còn bảo vệ quyền đất hợp pháp của chính mình. Cảm ơn anh Phan Anh vì buổi trò chuyện rất thú vị và thiết thực. Còn quý vị thính giả, nếu thấy podcast này hữu ích, đừng quên chia sẻ và đăng ký kênh web Giáo dục TV để nhận thêm nhiều thông tin cập nhật về pháp lý đất đai và đầu tư bất động sản nhé. Chúc mọi người luôn giữ được tấm hộ chiếu tài sản của mình, an toàn, sáng rõ, như niềm tin vào một nền hành chính hiện đại, minh bạch. Xin chào và hẹn gặp lại trong tập podcast tiếp theo của web Giáo dục TV.